Mile Square Regional Park tọa lạc tại thành phố Fountain Valley thuộc quận Cam, gần khu trung tâm thương mại của người Việt. Tên Mile Square có nghĩa là 1 dặm vuông, vì công viên là một hình vuông với mỗi cạnh rộng đúng 1 dặm, tức 1 cây số 6. Nếu đi hết các cạnh ở vòng ngoài, thì chu vi của nó là 6,4 cây số. Bạn có thể đến công viên này bằng xe bus, hoặc lái xe đến các góc đường Brookhurst, Edinger, Euclid và Warner. Khi đến nơi, bạn có thể đậu xe dọc theo 4 con đường cạnh ngoài của công viên hoặc vào bên trong. Nếu vào bên trong thì phải qua cổng có an ninh kiểm soát để trả tiền. Các ngày từ thứ Hai đến thứ Sáu chỉ trả 3 đồng, còn đậu ở ngoài đường thì hoàn toàn miễn phí. Mình cũng có thể tự trả tiền bằng máy tự động nếu muốn. Nên lưu ý là khi vào các công viên ở Mỹ, tuyệt đối không được mang theo rượu bia hoặc các loại nước uống có độ cồn. Bên trong công viên không được chạy xe vượt quá 10 miles một giờ, tức dưới 16 cây số giờ. Ngoài ra, những chỗ đậu xe có bảng xanh chỉ dành riêng cho người khuyết tật. Nếu bạn không phải là người khuyết tật, xin vui lòng đừng đậu ở những chỗ này. Bây giờ, chúng ta hãy cùng nhau thưởng thức thiên nhiên tươi mát giữa lòng thành phố này nhé. Bạn có thể đến đây cùng bạn bè chia đổi để chơi bóng chuyền, hoặc tập yoga dưỡng sinh. Tham gia tập thể dục để giữ gìn sức khỏe. Các gia đình có con nhỏ có thể đến những khu vui chơi dành cho trẻ em. Thanh thiếu niên có thể tham gia các sinh hoạt hướng đạo hoặc hội đoàn ở nơi đây. Nếu muốn, bạn và người thân có thể mướn những chiếc xe đạp 4 bánh để chạy khắp các con đường ngoằn ngoèo trong công viên cho thỏa chí. Mấy cậu bé trẻ trâu thích trò chơi này lắm. Những chiếc xe đạp 4 bánh này có thể mướn ở bờ hồ, gần góc đường Euclid và Edinger. Bạn cũng có thể mướn những chiếc pedalo hình dáng thiên nga để bơi đua với vịt và ngỗng nữa. Anh chị em nào mê bóng đá thì tha hồ mà làm anh hùng sân cỏ ở công viên này, vì nó có đến 6 sân banh tầm cỡ quốc tế. Không thích bóng đá cũng không sao, mình có thể sang bên sân bóng rổ. Ở Mile Square Park có tất cả 6 sân chơi bóng rổ, đúng kích thước tiêu chuẩn của các sân banh chuyên nghiệp. Sân bóng rổ và sân racquetball, tạm dịch là bóng vợt, tọa lạc gần góc đường Brookhurst và Edinger. Ai đến sớm thì được chơi trước, ai đến sau thì phải chờ, hoặc nếu có đủ chỗ chơi thì chơi chung. Công viên là nơi để kết chặt tình thân cộng đồng mà. Sau một tuần lễ dài làm việc mệt nhọc, lo lắng cơm áo gạo tiền, hoặc chăm lo học hành, thi cử,
Những phút giây thư giãn thể thao ngoài trời như vậy rất cần thiết cho đời sống tinh thần, cũng như rèn luyện sức khỏe. Những ai ưa nhóm họp bạn bè ăn uống, thay vì chơi thể thao, cũng có đất dụng võ trong công viên. Hôm nay mình ghé tới công viên chơi, thì gặp buổi họp mặt của các anh chị em sinh viên Đại học Kiến trúc xưa ở Việt Nam. Tình bạn thuở còn cấp sách đi học lúc nào cũng đẹp cả. Có lẽ bạn là người không ưa đám đông, không thích hội đoàn, không chơi thể thao, cũng không sao luôn. Công viên vẫn đón chờ bạn với thiên nhiên tươi mát, với thảm cỏ xanh và những chiếc bàn picnic nên thơ dưới tàn cây. Có sẵn bếp lửa để bạn mang thịt thà, rau đậu củ đến nướng ăn, trong không khí trong lành nữa. Tương tự như các sân banh trong công viên, những chiếc bàn picnic ở đây cũng vậy. First come, first serve, có nghĩa là ai đến trước thì được sử dụng trước. Bạn đi một mình và sợ nắng cũng không sao, cứ giăng lều lên trái nắng rồi hưởng thụ vào không khí ngoài trời một mình cũng tuyệt vời vậy. Còn những khu vực bàn picnic sẵn thì phải được đặt chỗ trước với các nhân viên an ninh và phải trả lệ phí bảo trì và dọn dẹp vệ sinh. Phải nói, đây là những nơi tổ chức sinh nhật hoặc các cuộc họp mặt bạn bè và gia đình đầy lý tưởng. Để giới thiệu đến đây, nhiều bạn có thắc mắc là công viên rộng lớn như vậy, chơi thể thao, ăn uống tùm lum đủ thứ như vậy, thì liệu có nhà vệ sinh hay không? Hay là phải đi tìm những bụi cây kín đáo để mà thả tình yêu vào lòng đất? Ở Mỹ, bạn đừng lo chuyện đó. Thiếu tiền thì có thể thiếu, chứ thiếu nhà vệ sinh thì không. Đi đến bất cứ nơi nào trên nước Mỹ, bạn cũng có thể có những nhà vệ sinh công cộng để tham khảo miễn phí. Lưu ý là mỗi khu nhà vệ sinh đều có số thứ tự. Còn số này sẽ giúp cho các nhân viên cứu hộ định vị nạn nhân khi có chuyện bất trắc. Vì thông thường, khi các nạn nhân bị đột quỵ hoặc bị lên cơn tim thường tìm đến nhà vệ sinh. Đến đây, bác Tám xin mời cả nhà đến khu bắn cung ở Mile Square Park. Hồi xưa, khi con trai bác Tám còn nhỏ, hai cha con tuần lễ nào cũng mang cung tên đến đây để tập bắn. Bây giờ, nó trưởng thành rồi nên chỉ muốn đi chơi với bạn bè của nó. Vòng đời là vậy đó. Vì khu bắn cung tên này nguy hiểm, có thể gây thương tích hay thiệt mạng con người, nên ai muốn chơi trò này thì nên đọc kỹ các điều lệ nội quy ở đây. Tất cả đều miễn phí và tự giác, chỉ cần mang theo cung và tên của mình, đi theo để chơi thôi. Vị trí bắn cung nằm ở dưới mái nhà, sau làn vạch trắng. Phía bên phải ngoài cùng dành cho những người mới tập bắn. Càng đi về hướng trái thì trình độ càng cao. Và bên trái ngoài cùng là nơi dành cho các cao thủ võ lâm anh hùng xạ điêu luyện tập. Nên nhớ cho kỹ là tuyệt đối không bước ra khỏi làn vạch trắng, ngoại trừ khi đã có tín hiệu an toàn để làm chuyện đó. Xin giữ im lặng, không nói chuyện và không gây tiếng động ở khu vực này. Bắn cung tên cần sự tập trung tinh thần cao độ. Câu nói sai một ly, đi một dặm được bắt nguồn từ việc bắn cung tên này đó. Khi có người hô to "Halt!", tất cả mọi người phải ngưng bắn và bỏ cung xuống.
Đợi tất cả các chiếc cung đã được treo lên hoặc đặt xuống rồi, thì mọi người mới được phép vượt làn trắng để đi lấy lại các mũi tên của mình. Tên ai nấy lấy, hồn ai nấy giữ. Đừng lấy lộn tên của người khác bạn nhé. Nếu khi bạn đến nơi mà không còn chỗ trống, thì vui lòng ngồi chờ ở các hàng ghế phía sau. Xin đừng làm phiền những người đang bắn cung bạn nhé. Những người còn lại không ưa thể thao, không màng ăn uống, không thích hội họp, thì hãy cùng bác Tám đi bộ ngắm khung cảnh thiên nhiên, chim cò, ngỗng vịt cho thỏa chí tăng bồng như nào. Nếu đi bộ vòng quanh chu vi của Mile Square Park thì mình đi được 4 dặm hoặc 6,4 cây số. Còn đi lòng vòng bên trong thì có con đường dài hơn 10 cây số. Siêng năng tập thể dục như vậy mà không khỏe được như trâu thì thôi chứ. Các con đường đi bộ bên trong công viên được tráng xi măng sạch sẽ. Thỉnh thoảng họ làm những cây cầu để đi băng qua các mương nước, để con đường mình đi thêm thú vị. Trong công viên Mile Square Park, mình được phép dẫn chó đi theo. Tuy nhiên, chó phải được cột dây đàng hoàng để tránh trường hợp chó dữ cắn người. Một điều cần nên biết là khi mang theo chó, phải lấy bịch ni lông để hút phân cho chó bỏ thùng rác đàng hoàng, chứ không được để cho chó ị bừa bãi. Người chủ chó sẽ bị phạt vi cảnh rất nặng. Ở Mỹ, người ta rất yêu thương chó, xem chó như một thành viên của mỗi gia đình. Nên ở các công viên, họ từng làm những nơi uống nước cho chó ở bên dưới những vòi nước của con người. Chơi thể thao hay đi bộ ngoài trời, đừng quên uống nước. Chó cũng vậy. Tiếp tục đi thôi. Nãy giờ mình đã đi ngang qua mấy chiếc cầu rồi, mọi người có ai để ý không? Ai muốn đi nhanh thì đi nhanh, ai muốn đi chậm thì đi chậm. Cuộc đời là vậy đó, mỗi người có một cách sống khác nhau. Phía góc đông bắc của Mile Square Park có một cái hồ nhân tạo khá rộng. Mình cùng ra ngoài đó đi bộ bờ hồ, ngắm cảnh mọi người nhé. Đừng ra hồ để trổ tài bơi lội, mà họ có cấm bảng cấm bơi, cấm lội. Không cho bơi, không cho lội thì mình đi bộ cũng được. Làm gì mà dữ vậy chứ? Ý, có anh cò. Chạy đi con, tao bắt bây giờ. Vịt nữa, quá trời vịt luôn. Bác Tám nói giỡn vậy thôi chứ thú vật ở đây không được bắt nha các bạn, bị tù đó. Không được bắt thú vật trong công viên thì chắc ai cũng biết rồi. Nhưng mấy người biết rằng cho thú vật ăn ở công viên cũng bị cấm không? Có bản cấm đàng hoàng nè, chứ không phải bác Tám đặt chuyện đâu nghe. Lý do là vì các loài ngỗng vịt trời này đến từ Canada. Mùa đông, chúng trốn lạnh bay về những nơi ấm áp để sinh sống. Cuối mùa xuân, chúng trở về bản xứ. Cho chúng ăn ở các công viên sẽ làm cho chúng quên luôn bản năng di cư tự nhiên. Những con vịt, con ngỗng còn lại ở đây vào mùa hè nóng như vậy cũng tại vì những người hoặc là không biết luật, hoặc do vô ý thức gây nên. Đi dọc theo đường bờ hồ, coi chừng chấm mình kem bà con. Hàm ngắm cảnh đẹp bên trên, để rồi chân chỏng cứt vịt.
đạp không đau, mà đi cả nhắc thì khổ lắm đó. Sống ở thời đại công nghiệp đầy áp lực của ngày hôm nay, ai cũng cần có những phút giây thư giãn cho riêng mình để xả stress. Đây là loài cổng trời Canada. Nó chuyên ăn cỏ nhưng có thể bay xa hàng ngàn dặm. Không phải một con, mà cả đàn luôn. Không biết chúng đã có thể xâm ở Mỹ chưa? Đừng quên là tuyệt đối không cho thú vật trong công viên ăn thứ gì hết bạn nhé. Các bản chỉ dẫn trong công viên ghi rất rõ ràng. Nếu chú ý, bạn sẽ không đi lạc đâu. Người đi bộ và người đi xe đạp trong công viên chia sẻ cùng con đường, nên lưu tâm để ý và nhìn nhìn nhau chút thì ai cũng sẽ vui cả. Cuộc đời này chẳng có gì là của riêng mình cả. Thỉnh thoảng khi đi công viên, bạn thấy có những bảng ghi Field Closed, có nghĩa là sân đóng, nên tránh không đi vào những lối đó vì cỏ mới được trồng lại hoặc đang được bảo trì. Nếu để ý, bạn sẽ thấy các khu vực picnic đều có ghi rõ theo thứ tự ABC để dễ định hướng và hẹn hò nhau. Lần trước, mình học mặt với các bạn thời cấp 2 cũng ở khu F này. Có một điều rất đáng tự hào là trong công viên Mỹ lại có tượng của Đức Thánh Trần, một vị tướng tài đã lãnh đạo nước Việt nhỏ bé, đánh bại cuộc xâm lược của quân Mông Nguyên 3 lần. Thời đó, từ Âu sang Á có câu vó ngựa Mông Cổ đi đến đâu thì cỏ không mọc được đến đó. Vậy mà khi đụng đến dân tộc Việt Nam, chúng ta bị đánh bại tan tác đến 3 lần. Đối diện bức tượng Đức Thánh Trần là Freedom Hall, hội trường tự do, nơi có thể tổ chức những buổi đại tiệc đông hơn 200-300 người. Nào, chúng ta hãy cùng nhau đi bộ theo đường chu vi của Mile Square Park để ngắm cảnh những khu hàng quán của người Việt vòng quanh đây nhé. Đối diện bên kia đường của Mile Square Park có rất nhiều hàng quán của người Việt mình. Để một lát nữa, bác Tám chạy qua đó mua đồ ăn thức uống cho mọi người coi nhé. Đi bộ dọc theo chu vi vòng ngoài của công viên Mile Square Park cũng thú vị lắm. Đặc biệt là đường đi sẽ ngắn hơn. Sáng giờ, vì quay phim cho mọi người mà bác Tám đã đi hơn 12 cây số rồi đó. Bên kia đường có rất nhiều hàng quán của người Việt mình đó các bạn ạ. Trong Mile Square Park, hướng đường Brookhurst còn có Boys and Girls Club. Ở Mỹ, giờ học sinh vào lớp thường là từ 8 giờ sáng đến 3 giờ chiều. Nhiều cha mẹ có con nhỏ vẫn phải đi làm việc, nên có thể phải đi làm sớm hơn hoặc về trễ hơn thời gian để đưa con mình. Để giải quyết tình trạng khó khăn về giờ giấc này, Boys and Girls Clubs nhận giữ trẻ và đưa đón các em đi học bắt đầu vào lúc 6 giờ rưỡi sáng và đóng cửa lúc 6 giờ chiều. Thôi, đi bộ từ sáng giờ mệt rồi, đói bụng rồi, ra phố Việt Nam mình kiếm món gì lót dạ thôi bà con ơi. Ăn món gì đây ta? Ăn bánh mì thịt nguội Việt Nam hay bonchon Hàn Quốc? Thôi, hay là mình đi ăn chay đi ha? Mà bên kia có quán ăn Huế, hấp dẫn quá.
Hay là mình qua đó ăn thử cho biết? Mà lâu rồi, mình cũng không ăn mì. Hay là mình đi ăn mì nghe? Trời, còn có tiệm bán các món ăn fusion nữa. Quyết định làm sao bây giờ? Ngồi ở bên ngoài ăn hay vô bên trong? Chà chà, nghe nói ở đây có bán bánh xèo ngon lắm. Thức ăn miền Trung ở khu vực này thì thôi khỏi chê luôn. Hay là đi ăn phở ta? Trời ơi, có nhà hàng tàu nữa kìa. Thì ra Sài Gòn Grand Center cũng ở trong khu này luôn. Mà thôi, chắc mình ghé mua món gì để về nhà ăn luôn cho tiện quá. Cảm ơn mọi người đã theo dõi kênh Nhà Bác Tám có gì vui nha. Hẹn lần tới mình sẽ nói về các trung tâm thương mại lớn gần đây. Xin chào cả nhà.